Hai con này nướng chuối. Chuối hả? Đúng rồi. Mua 2-3 con gì ba tiên. Oh my god! Rồi đây có mát rồi đó kìa. Cảm nhận. Đậu mỡ. Nhưng đậu mỡ. Cái gà cái nó nguội ra. Trời ơi, cực bởi. Nhớ người ta cắt có. Đẹp. Cái lửa làm sao? Đó, kiểu đó. Củi cháy lâu. Để nếp lên. Đủ rồi. Dạ. Phải đẹp hơn. Dạ. Hey. Đã chưa? Nó quẹo. Yeah. Hey. Hey. Ngày xưa nhiều. Ngày xưa mấy cái món này ngày xưa còn xào. Này nè, đó. Vô. Nha. Cái tàu. Hay là gán đi xong qua cái liếc xong cái kia. Quéo quá trời ngồi trên bếp luôn. Chạy nó quý gồng gồng. Mấy cái con này nó xin ăn hoài hết trơn. Dạ,
bự không? Quá bự. Có chiếc xe ba che mà. Đây không vợ, bé không thích lì xì. Được luôn hả? Sẵn luôn. Có cần cái gỗ không mẹ?
vô. Sửa lại. Rồi chuẩn bị nữa nè. Cà phê khói 55.000 ly. Đi. Gỡ lên như nãy vậy đó. Rồi ngồi xuống với ông nãy. Chuyện không rồi đó, giật hay giật. Để bây giờ bà chưa cho nó ăn nè. Để ta cho nó ăn. Xuống lửa. Hả? Đúng rồi. Cái gì? Đi xuống. Bỏ miệng chai đỏ đen nó đi. Rồi, ăn trái đầu sạch thôi. Cho sữa ăn đi. Nhớ hộp nha. Sao nó làm sao? Nó làm sao? Nó làm sao vậy? Chú lẹ. Rồi. Con chuyện rồi. Cây nào lụng cho tí không? Đi hai cái. Đi. Để trái quýt cho mọi người. Chua đâu, phải trái này mà chua gì. Em ngọt lắm. Người nào mà đang đau cổ á là ăn. Còn nghe à?
This is. See a jackfruit. Hầu. Nếu em ra em chưa chín. Chơi.